Hi, xin chào các bạn cùng trở lại với kênh của Hiếu Quỷ Fish và mình là Mr. Fish. Hôm nay là sáng mùng 1 Tết. Nói chung là mình sẽ hôm nay thì không có quay chủ đề về cá rồng các bạn. Chỉ chia sẻ về cuộc sống của một người đam mê cá rồng. Hôm nay là mùng 1 Tết thì đây là bàn thờ. Đấy. Rất là tinh tươm ha, hoa rất là đẹp. Và xung quanh thì vẫn là những chiếc hồ cá rồng, cá săn mồi. Đây là con thanh long của mình. Ở dưới thì là cá sói. Nè, chào năm mới đi nào, bé Trinh. Mập ơi, mập à. Chào năm mới nè, Đây là hồ bơm hay cá rồng. Sắp tới thì mình sẽ chia sẻ về cái cập nhật cái tình hình của hai con cá rồng này. Tuy nhiên thì hôm nay là chủ đề của ngày Tết, thành ra là mình không biết nói gì hơn. Thì hôm nay thì đầu xuân năm mới thì cũng cảm ơn anh em rất là nhiều vì đã luôn ủng hộ kênh của mình và cũng như có những cái chia sẻ hết sức là chân tình. Thì mỗi một cái chủ đề khi mà mình chia sẻ lên thì có rất là nhiều anh em cũng có góp ý để chúng ta có một cái diễn đàn để chúng ta chơi cá thật là có nhiều cái kiến thức rất là sôi động. Ok, thì cũng rất là cảm ơn anh em trong thời gian qua đã đồng hành cùng kênh của mình rất là nhiều. Và đầu xuân năm mới thì xin chúc cho anh em thật là nhiều sức khỏe nè. Thật là nhiều bình an và có nhiều may mắn trong cuộc sống của mình và trong năm mới. Có nhiều cái sự thay đổi vượt bậc. Và những anh em nào mà chơi cá thì chúng ta sẽ có luôn có cá, luôn có cá đẹp để chúng ta chơi. Và những con cá chúng ta là lúc nào cũng sung khỏe và lên màu rất là đẹp. Một cái lời chúc như vậy thôi. Thì rất là mong là đầu xuân năm mới gửi đến anh em cùng đam mê một cái lời chúc tốt đẹp để chúng ta có một cái năm mới 2023 thật là sôi nổi, thật là ok. Ok, thì clip đến đây là kết thúc rồi. Thì chúc anh em có những ngày Tết thật là ấm áp bên gia đình ha. Ok, xin chào và hẹn gặp lại ở những clip sau. Bye bye. Cầu chúc cho nhau công tội danh thành và niềm như ý thật nhanh. Mình cầu chúc cho nhau phúc lộc vô biên, mỗi năm mới thêm bình yên. Cầu may mắn an vui bao người phát tài, càng thêm sung túc ngày mai. Cùng nâng chén nâng ly chúc mừng xuân sang, đón xuân chúc nhau bình an. Sung túc ngày mai cùng đón chờ.